Tin nóng từ miền sông nước, đồng đô la, con cá ngậm vàng đang lội ngược dòng. Tác giả, Phú Lâm nông dân làm báo, đặc phái viên đến từ Cần Thơ. Nguồn cảm hứng từ các chuyên gia tài chính quốc tế, cảnh báo của Robert Kiyosaki và những bài học từ lịch sử kinh tế toàn cầu. Đây không phải lời tiên tri gieo sợ hãi, mà là tiếng chuông thức tỉnh. Trong mỗi khủng hoảng, có người mất tất cả, nhưng cũng có người biến nó thành bàn đạp để đổi đời, như người biết tận dụng nước lớn để thả lưới. Sau khủng hoảng 1929, có gia tộc dựng nên cơ đồ. Sau 2008, có người mua bất động sản giá rẻ và trở thành tỷ phú. Vậy, điều gì quyết định bạn thuộc nhóm nào? Câu trả lời là sự tỉnh táo và kỷ luật. Khi truyền thông nói mọi thứ ổn, tỉnh táo sẽ giúp bạn tự hỏi. Nếu ổn, sao ngân hàng trung ương mua vàng nhiều nhất trong nhiều thập kỷ? Nếu ổn, sao các quốc gia âm thầm chuẩn bị đồng tiền mới? Nếu ổn, sao nợ công lại phình to như bè chuối gặp nước lớn? Khi thị trường sụp đổ, người hoảng loạn sẽ bán tháo. Người kỷ luật sẽ giữ vững kế hoạch, thậm chí mua vào khi giá rơi tự do, nhưng người biết thả lưới khi cá đang chạy. Tiền là gì? Là lời hứa của chính phủ. Nhưng nếu lời hứa ấy như chiếc xuồng một đáy, thì sớm muộn cũng chìm. Đồng đô la Mỹ, con cá ngậm vàng một thời, giờ chỉ còn bơi bằng niềm tin và tín dụng. Mà tín dụng của nước Mỹ thì đang nhiều chiếc lưới rách, tài sản chỉ khoảng 5.000 tỷ USD. Trong khi nợ và nghĩa vụ đã vượt 150.000 tỷ. Câu hỏi không phải là có khủng hoảng không, mà là khi khủng hoảng xảy ra, bạn đứng ở đâu? Bạn sẽ là người giữ đồng tiền đang mục ruỗng, hay là người đã chuẩn bị vàng bạc, đất đai, những tài sản thật như đất ruộng sau mùa nước rút? Cơn sụp đổ này không phải là chuyện ngắn hạn. Nó là sự kiện mang tính thế hệ, như mùa nước nổi thay đổi cả cách sống của dân miền Tây. Nếu không chuẩn bị, bạn và gia đình sẽ bị cuốn trôi như bè chuối giữa dòng lũ. Phía sau lớp sương bóng của truyền thông chính thống, có một cơn lũ đang âm thầm dâng lên. Bà con mình nghe đài, coi TV, thấy mấy ông lớn nói kinh tế đang hạ cánh mềm, lạm phát được kiểm soát, chứng khoán thì tăng trưởng tốt. Nghe mà mát lòng như gió sông Hậu thổi qua Vương Bý. Nhưng thiệt ra, đó chỉ là lớp ván dầu trên mặt nước, dưới đáy là con cá tra đang quẩy mạnh vì thiếu oxy. Robert Kiyosaki, ông già tài chính nổi tiếng không phải dân chài, nhưng lại rành chuyện nước lớn, đã cảnh báo cơn sụp đổ đang tới, và nó sẽ cuốn trôi cả một thế hệ. Nghe như tiếng trống báo lũ, nhưng mấy ông quản lý vĩ mô thì vẫn ngồi trung đùi như đang câu cá mùa nước nổi.